Hello mọi người, hôm nay Diễm giới thiệu với mọi người món bánh bông lan chà bông trứng muối với sốt bơ sữa phô mai ha. Thì cái món bánh này nó ăn nó hơi lạ ở chỗ là nó là bánh ngọt nhưng mà nó có thêm trứng muối chà bông nên cái vị nó mặn mặn á. Nếu mà ăn chưa quen thì mình sẽ không thấy ngon, nhưng mà nếu mà ăn quen rồi thì mình cảm thấy rất là thích ha. Thì bây giờ mời mọi người vô bếp cùng làm với Diễm nha. Ở đây Diễm có cái khuôn tròn là đường kính 20 cm ha. Bây giờ mình sẽ lấy một cái miếng giấy nướng bánh đó, mình lót vô khuôn nha. Ở trên thành khuôn thì mình không có cần trét bơ đâu ha, mình chỉ cần lót cái miếng giấy này ở dưới cái đáy của cái khuôn để tí xíu mình lấy bánh ra cho dễ thôi ha. Thì trứng gà Diễm có qua 5 cái trứng gà ha. Trứng gà thì từ 55g tới 62g là được nha. Mình nên lấy trứng gà mình để ra ngoài khoảng cỡ 3-4 tiếng trước ở nhiệt độ phòng nha. Bây giờ mình sẽ đi tách lòng trắng với lòng đỏ ra riêng ha. Thì cái cách làm này thì làm cho cái bánh của mình nó sẽ xốp, nó mịn, nó ngon hơn. Đây là cái cách làm cái cốt bánh bông lan cơ bản ha. Rồi mình đi bật lò nướng nha. Mình sẽ bật lò 150 độ C cho lò nó nóng sẵn á. Rồi mình bắt đầu mình đi cân bột. Diễm sẽ sử dụng bột làm bánh nha, khay flour. Nếu mà mọi người không có khay flour thì mọi người sẽ pha bột bắp với lại bột mì đa dụng á, theo tỷ lệ là 1:1. Tức là 50g bột bắp với lại 50g bột mì đa dụng nha. Diễm sẽ cân vô đây 100g bột bánh. Thì cứ một cái trứng gà là mình sẽ là 20g bột nha. Rồi Diễm sẽ cân vô 25g sữa tươi không đường. Thì có sữa tươi sẽ giúp cho cái bánh của mình nó ẩm, nó mịn, nó thơm ngon hơn ha. Tiếp theo Diễm sẽ cân vô 50g dầu ăn nha. Mọi người sử dụng dầu ăn nào cũng được, không có sử dụng dầu ô liu thôi ha. Tại dầu ô liu thì cái mùi nó rất là nặng. Rồi Diễm cân vô 100g đường cát. Thì nếu mà mọi người ăn ít ngọt á, thì mọi người có thể giảm xuống còn 90g. Ở đây máy đánh trứng của Diễm nó có 5 số thì Diễm sẽ sử dụng số 2 để Diễm đánh trong suốt quá trình đánh trứng luôn nha. Đầu tiên mình sẽ đánh cho trứng nó nổi giống như nổi cái bọt lên tí xíu á. Mình đánh cho trứng nó nổi lên một tí xíu bọt lên như vậy nè. Đó, những cái bọt to to như vậy ha. Rồi mình sẽ thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối nha. Rồi mình lại tiếp tục mình đánh ở số 2 ha, như số hồi nãy Diễm hướng dẫn á, thêm khoảng 4-5 vòng nữa. Rồi ở đây Diễm có một lát chanh như vậy nè, thì mình dắt ra chắc được khoảng 1 muỗng cà phê nước cốt chanh á. Rồi mình cho vô trứng luôn nha. Rồi mình lại tiếp tục mình đánh. Thì cái nước cốt chanh này, cái tác dụng của nó là nó sẽ giúp khử mùi tanh của trứng, với lại nó giúp cho cái lòng trắng trứng của mình nó được ổn định á. Lúc mà mình trộn bột mình nướng bánh thì nó đỡ bị xẹp bánh ha. Nếu mọi người có cái creme of tartar thì mọi người cho cũng được nha. Đó, mình đánh nó nổi lên như cái bọt xà phòng như vậy là bắt đầu mình thêm đường vào ha. Đường thì mình cho từ từ ha, mình có thể chế trực tiếp vô hoặc là mình dùng một cái muỗng á, mình cho từng muỗng đường vào mình đánh ha. Thì có nhiều cái cách đánh lắm, nhưng mà Diễm làm nhiều lần thì Diễm thấy là mình cứ để cái máy ở cái tốc độ số 2 rồi mình cứ từ từ mình cho đường vô từ đầu tới cuối luôn. Mình không cần phải tăng tốc độ hoặc là hạ tốc độ của máy ha. Cứ giữ tốc độ máy ở cái số 2, tới tốc độ trung bình á. Rồi mình cứ đánh thôi, mình đánh. Sau khi cho đường vô rồi mình đánh tới khi nào mà mình thấy là cái lòng trắng trứng đó, mình dỡ lên nó có một cái chớp như vậy nè, nó cứng như vậy là được nha. Rồi bây giờ mình sẽ cho lòng đỏ vô ha. Mình sẽ cho từng cái lòng đỏ vô nha. Mình cho một cái xong mình quay khoảng vài vòng, mình thấy là lòng đỏ nó hòa tan á. Rồi mình lại tiếp tục cho thêm cái lòng đỏ thứ 2, thứ 3, thứ 4, thứ 5 vô nha. Ngày xưa thì nhà Diễm làm bánh mà bánh bông lan á, thì là đánh luôn trứng, lòng trắng với lòng đỏ luôn ha, không có tách ra như vậy. Thì cái bánh á, lúc đó Diễm ăn Diễm còn nhớ cái vị của cái giống như cái bánh á, thì nó xốp nhưng mà nó không có mịn, nó cũng hơi khô. Rồi sau này có khi mình cho thêm cái phụ gia như là nó gọi là SP á, nhưng mà cái đó thì không có tốt lắm ha.
Sữa với lại dầu thì mình khuấy lên cho nó đều với nhau tí xíu rồi mình cho vô bánh nha. Mình cho sữa với dầu vô từ từ như là lúc mình cho trứng á, mình cũng đánh máy ở tốc độ số 2 luôn ha. Mình thấy nó hòa đều với nhau là được nha. Có sữa với lại dầu vô như vậy là giúp cái bánh mình nó mềm, nó không có bị khô. Rồi ở đây Diễm có cái tinh chất vani nè, mình sẽ cho vô 1 muỗng cà phê tinh chất vani á. Cái bánh lúc nào á Diễm ăn Diễm cũng thích nó sẽ có cái mùi thơm á, nên là mình cho vani vô vậy thì cái bánh nó thơm lắm. Rồi bây giờ mình sẽ cho bột vô nha. Mình sẽ chia bột làm 3 phần ha. Rồi mình cứ dùng cái rây mình rây từng phần. Xong mỗi phần thì mình sẽ đánh dài vòng cho mình thấy, nhìn vô mình thấy bột á, nó tan hết trong bánh cái phần hỗn hợp trứng á, là được nha. Thì cái cách làm này á, Diễm dùng máy đánh trứng á, Diễm đánh luôn bột như vậy thì đỡ mệt hơn là mình phải dùng cái phương pháp mà gọi là phô á, để mình trộn bột vô ha, thì nó mỏi tay hơn. Còn cái cách làm này á, thì mình dùng máy mình đánh trực tiếp luôn thì tiết kiệm được thời gian cho mình rồi đỡ mỏi tay nữa, nhưng mà cái thành phẩm bánh ra thì vẫn ngon vẫn xốp ha. Lúc đánh này thì mọi người nhớ lúc mà rây bột vô thì mình đánh nhẹ tay tí xíu thôi, cũng vẫn giữ cái tốc độ của máy là ở số 2 nha. Mình đánh cho hết bột là được. Cái cách là làm này thì cái bánh bông lan của mình nó rất là giống với cái kiểu bánh bông lan hồi xưa ha. Nó không có giống như là bánh chiffon nó mịn, nó dai, nó xốp. Còn cái kiểu bánh này thì nó xốp, nó không có dai lắm nhưng mà nó cũng mịn. Diễm thích ăn cái kiểu bánh này là tại vì nó ẩm á, ăn nó rất là ngon, nó không có bị khô ha. Rồi bột mình trộn gì là được ha. Mình dùng cái này nè, mình quết cái bột, những cái bột khô trên cái thành của cái tô xuống á, trộn lên tí xíu cho đều rồi mình đem mình đổ bột vô khuôn mình nướng bánh nha. Có rất là nhiều cách để làm bánh bông lan ha, nhưng đây là một trong những cách Diễm thấy rất là đơn giản và rất là dễ thành công ha. Rồi mình cho bột vô trong khuôn. Bột cho vô khuôn rồi á, mình sẽ cầm cái khuôn á, mình đập nhẹ xuống cái mặt phẳng tí xíu cho cái bọt khí ở trong bột á nó bị dở bớt á, thì lúc mà cái bánh ra nướng xong nó sẽ mịn hơn ha. Rồi mình nướng bánh á, mình đặt bánh vô ở cái rãnh giữa của lò nha. Mình sẽ nướng từ 35 tới 40 phút, tại vì tùy mỗi lò cái độ nóng khác nhau, với lại mình sử dụng khuôn cũng khác nhau đó, nên là nướng 35 phút thì mình nên kiểm tra bánh ha. Mình dùng một cái cây tăm á, mình xiên vô bánh, nếu mà cây tăm mình rút ra nó khô ráo thì bánh đã chín nha. Bánh này của Diễm là đưa nướng được 40 phút nè. Đây Diễm xiên thử cho mọi người xem, nó lấy cây tăm xiên đó, cây tăm nó khô ráo như vậy là bánh chín ha. Rồi mình lấy ra bánh ra khỏi khuôn nha, dùng cái dao mình rọc xung quanh cái thành khuôn như vậy nè, để mình lấy bánh ra liền ha. Cái khuôn của Diễm là cái khuôn đế rời á, nên cũng rất là dễ lấy bánh ra. Rồi úp ngược bánh. Đó, vậy là mình đã làm xong được cái cốt bánh này ha. Bánh rất là ngon nha. Bánh làm đạt là khi mình lấy ra khỏi khuôn nó không có bị xẹp nha. Rồi bây giờ mình sẽ đi làm cái nước sốt bơ sữa phô mai. Thì ở đây Diễm có 100g sữa tươi không đường. Diễm sẽ cân nha, cân thì nó chính xác hơn là đo ml ha. Rồi Diễm có thêm 30g bơ. Bơ của Diễm là nó có muối nha. Còn nếu mọi người xài bơ lạc thì nêm vô 1/4 muỗng cà phê muối ha. Rồi Diễm cho vô 10g đường cát. Ở đây Diễm có 5g tinh bột bắp. Thì tinh bột bắp mọi người cân cho đúng giùm Diễm nha. Tối đa là 5g ha. Tại vì nếu mà nhiều quá thì cái sốt của mình nó sẽ bị đặc ha. Rồi mình dùng một cái đồ khuấy nè, mình khuấy cho đường với lại bột bắp tan nha. Rồi ở đây Diễm có cái phô mai cheddar này, thì mình sẽ sử dụng 3 miếng phô mai. Rồi mình bắt cái nồi lên bếp ha, mình sẽ bật ở cái nhiệt độ là trung bình thấp nha. Thì bếp Diễm có 9 số, Diễm bật ở số 5,5 ha.
Tại vì nếu mà mình bật lửa lớn á, thì cái sữa nó có thể nó bị cháy á, với lại nhiệt độ mà nóng đột ngột nhanh quá thì cái nước sốt của mình nó sẽ không có ngon nha. Mình bật lửa nhỏ, mình nấu thấy là cái bơ nó tan rồi thì mình mới cho 3 lát phô mai vô. Rồi mình sẽ khuấy đều lên cho phô mai tan ha. Khi mà mình thấy mà phô mai nó đã tan rồi á, thì mình mới bật bếp, mình tăng cái nhiệt độ lên ha. Thì Diễm sẽ tăng lên số 7 nha, nhiệt độ trung bình. Rồi mình lại tiếp tục khuấy ha. Thì đối với sữa, khi mà mình nấu mà nhiệt độ lớn thì mình nên khuấy, tại vì sữa nó rất là mau bị cháy ở dưới cái đáy nồi ha. Mình cứ khuấy cho đều đó. Bây giờ bắt đầu nó sệt lại rồi nè. Thì mình sẽ thêm cái tinh chất vani. Diễm sẽ cho vô 1 muỗng cà phê tinh chất vani nha. Cái này thì nó giúp cho cái nước sốt của mình nó rất là thơm. Rồi mình thấy nước sốt sôi lên rồi, mình khuấy lên khoảng cỡ 10 tới 15 giây nữa là mình tắt bếp được, là mình được cái phần sốt rất là ngon ha. Vitu nó mê cái sốt này quá, nó ăn cái bánh xong xuôi quay lại thấy ổng trên cái dĩa của ổng còn cái cục sốt này, nó nói ngon quá Vitu phải để dành, Vitu ăn sao. Rồi mình tắt bếp, mình nhắc ra khỏi bếp, mình cho liền ra một cái chén ha. Rồi mình sẽ sử dụng một cái màng bọc thực phẩm á, mình đậy sát vô cái phần nước sốt này nè. Tại vì nếu mà mình không đậy sát thì nó sẽ có một cái lớp dày ở trên, làm cho cái sốt của mình nó sẽ không ngon ha. Đó, Diễm đậy lại như vậy. Xong rồi bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị cái phần trứng muối. Thì Diễm cho một ít dầu mè lên cái miếng giấy bạc này nè, để Diễm để trứng muối vô Diễm nướng nha. Diễm có một tí xíu rượu trắng ha, nếu mọi người có rượu mai quế lộ thì sử dụng rượu mai quế lộ nha. Lòng đỏ trứng thì mình cứ xả với cái vòi nước á, cho nó sạch cái lòng trắng nha. Rồi mình lấy, mình lăn qua bên cái chén rượu hồi nãy mình rót ra đó. Như vậy thì nó sẽ giúp cho cái lòng trắng của mình nó thơm, nó không có bị tanh cái mùi trứng nữa. Ở đây Diễm sẽ sử dụng 6 cái lòng đỏ trứng muối ha. Còn nếu mọi người không thích ăn nhiều thì mọi người cho 3 cái rồi mọi người cắt làm đôi nha. Diễm sẽ phết lên lòng đỏ trứng muối một tí xíu dầu mè ha, sẽ giúp cho trứng nó thơm hơn và cái trứng nó bóng nó đẹp. Rồi mình sẽ đem nướng trứng ở nhiệt độ là 150 độ C, mình đặt ở rãnh giữa của lò nha. Thì nướng ở trung bình là từ 8 tới 10 phút, mà cái lòng đỏ này là lòng đỏ trứng gà thì Diễm nướng trong 10 phút thì Diễm thấy trứng nó rất là ngon ha, nó vừa chín, nó không có bị khô mà nó không có bị còn sống ở trong. Rồi mình sẽ đi chia đôi cái bánh ra nha. Đó, Diễm cắt cái bánh ra cho mọi người xem ha. Rồi mình để cái phần kia qua cái dĩa. Diễm quay gần cái bánh đó mọi người xem, bánh rất là ngon ha. Nó xốp, mịn, mềm lắm. Và nó không có bị xẹp nha. Thường á, nếu mà mình làm bánh mà không có chuẩn á, thì để nguội bánh nó sẽ bị thắt eo á. Còn với cái cách làm này thì rất là dễ thành công ha. Rồi bây giờ mình đi trang trí bánh nha. Mình cho phân nửa bánh lên, rồi mình cho phân nửa cái sốt phô mai hồi nãy mình đã làm á, mình quết lên cho đều ha. Rồi đặt tiếp cái phần bánh hồi nãy mình cắt lên. Cho tiếp phân nửa phô mai còn lại. Nếu mọi người thích ăn béo nhiều thì có thể làm thêm gấp rưỡi cái lượng sốt ha, mà Diễm thấy như vậy là nó vừa ngon rồi. Nhiều quá thì ăn nó sẽ mau ngán. Rồi Diễm rắc chà bông lên nha. Cái này là chà bông tự làm, mà chà bông này Diễm cho nó vô tủ đá rồi á, nên nhìn nó hơi xấu tí xíu. Nhưng mà cái vị thì ăn rất là ngon ha. Nếu mà mọi người muốn làm chà bông thì Diễm cũng có video hướng dẫn đi làm chà bông. Rồi mình cho trứng muối lên nha. Trứng muối này là cũng của Diễm tự làm nè, rất là ngon ha. Hồi cách đây cũng lâu rồi Diễm hơi làm biếng á, nên Diễm mua trứng muối làm sẵn ở bên Na Uy bán nè, không có ngon ha, rất là dở luôn á. Nên là bây giờ làm xiên tí xíu thì mình sẽ tự làm trứng muối thì ngon hơn nhiều lắm. Đó, vậy là mình đã trang trí xong rồi. Đơn giản thôi ha, chỉ có trứng muối, chà bông với sốt thôi. Nếu mọi người thích thì mọi người có thể thêm lạp xưởng nè ha, bỏ thêm phô mai lên hoặc là xúc xích ha. Diễm thì Diễm thích ăn đơn giản như vậy thôi. Bây giờ mình cắt bánh ra nha. Rất là mềm luôn.
Diễm rất là thích cái cốt bánh này, tại vì nó giống như hồi xưa á, ăn nó không phải kiểu như là nó mịn quá, nó mịn vừa phải ha, nó xốp, nó ngon và nó ẩm nữa. Ăn thêm một miếng nữa. Bánh ngon á là bánh ngọt vừa phải ha, không có ngọt lắm. Rồi thêm cái sốt béo béo nè ha, rồi cái trứng muối nó bùi rất là ngon. Diễm chúc mọi người thành công với món bánh này nha. Có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc nhắn tin cho Diễm nha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Tạm biệt mọi người. Tạm biệt.